Gia Gia, người đã nuôi nấng tôi từ nhỏ, đột nhiên ra đi. Tôi từ trường cắt tóc trở về. Đã là ngày thứ 2 rồi. Sau khi tôi về đến nhà, việc đầu tiên là nhìn Gia Gia lần cuối. Các bậc trưởng bối mở quan tài ra, phát hiện miệng ông vẫn đang há ra, như thể có điều gì muốn nói. Tôi hỏi đại bá, miệng của Gia Gia đang há ra, có phải còn di nguyện nào chưa kịp nói không? Đại bá bảo tôi đừng nói linh tinh. Nhị bà lấy một chiếc khăn nóng đắp lên má của Gia Gia. Sau khi lau chùi 3-4 lần, không ngờ miệng Gia Gia đã khép lại nhưng lại bị vẹo. Người trong nhà thấy cảnh này lại một phen đau xót. Gia Gia được quật linh tại đường ốc tổng cộng 5 ngày. Ngày thứ 6 lên núi an táng. Trước lúc đó, cả nhà dưới sự chủ trì của phong thủy tiên sinh mở nắp quan để nhìn Gia Gia lần cuối. Sau khi mở nắp quan, tất cả người thân đều hít một ngụm khí lạnh. Miệng của Gia Gia thế mà còn há to hơn cả lúc trước. Mọi người đều bị cảnh tượng này dọa sợ. Ngay cả phong thủy tiên sinh cũng hết cách. Đại bá và ba anh em bàn bạc một hồi, quyết định khởi quan lên núi. Những người đến khiêng quan cho Gia Gia đều là thanh niên lực điền trong thôn. Phong thủy tiên sinh ra lệnh khởi quan. 4 thanh niên khiêng quan quát lớn một tiếng. Chỉ nghe thấy tiếng dây thừng kêu kéo kẹt. 4 người súng tấn vững chãi, nhưng dù thế nào cũng không đứng thẳng người lên được. Quan tài không hề nhúc nhích. Sắc mặt của ngã ba và mọi người lúc đó rất khó coi. Lại gọi thêm 2 người nữa cùng khiêng, quan tài vẫn không thể nhấc lên được. Lúc này ai nấy đều cuống cuồng. Ngã ba sợ người trong thôn bàn tán ra vào, nên gọi anh em đại bá đích thân vào khiêng. 8 người vẫn không khiêng nổi. Hồi hồn ác quan, lúc sinh thời ông cụ có phải vẫn còn tâm nguyện gì chưa hoàn thành không? Ba anh em ngã ba suy nghĩ hồi lâu, đều bảo là không có. Cuối cùng ngã ba trực tiếp quỳ trước quan tài, vừa dập đầu vừa gọi cha. Cha còn tâm nguyện gì chưa dứt? Tối nay hãy thắc mộng cho con. Cha cứ không chịu thế này, cha đi rồi chúng con cũng chẳng yên lòng. Đại bá và nhị bá cũng quỳ xuống dập đầu. Tôi cùng các anh chị họ cũng lần lượt quỳ xuống. Nói cũng lạ, vừa quỳ xuống xong, chiếc quan tài lúc nãy 8 người khiêng không nổi, giờ chỉ cần 6 người đã khiêng lên được rồi. Bố tôi sợ lại có biến, vội vàng giục mọi người lên núi. Suốt dọc đường đi, tôi thấy bố mình đến thở mạnh cũng không dám. Bố cứ nhìn chằm chằm vào quan tài của Gia Gia, chỉ sợ cụ không vui mà không chịu đi nữa. May mà quan tài cũng đã thuận lợi nhập thổ. Suốt quá trình không xảy ra sai sót gì. Lúc lấp mộ, người lớn yêu cầu đám cháu chắc chúng tôi về trước, không cho phép chúng tôi ở lại đó. Nghe nói đây là tập tục. Về đến nhà thấy linh đường chưa dỡ, trong lòng tôi thấy rất xót xa, nước mắt cứ thế trào ra không kìm được. Mẹ thấy tôi khóc, liền nghiêm khắc mắng tôi. Mẹ bảo ngày đầu hạ huyệt mà khóc, người đã mất sẽ luyến tiếc không chịu rời đi. Tối hôm đó, tôi ngủ trong căn phòng trước đây thường ngủ với Gia Gia. Tôi cứ cảm giác cụ vẫn còn ở quanh đây, nước mắt tôi lại trực trào ra. Nhưng nghĩ đến lời mẹ dặn, tôi đành phải nhịn xuống. Lỡ như Gia Gia luyến tiếc không chịu đi thì sao? Trong lúc mơ màng, tôi thấy Gia Gia bước vào. Cụ vẫn nằm xuống bên cạnh tôi như mọi khi. Tôi dụi dụi mắt, lại phát hiện miệng cụ đang há hốc ra, sắc mặt xanh mét. Trên người vẫn mặc bộ đồ lúc hạ huyệt, chính là bộ thọ y đó. Sau đó, tôi nhìn thấy rõ một cái miệng của Gia Gia khẽ cử động. Tôi không hề nằm mơ, mà là Gia Gia thật sự đã trở về rồi. Nhưng chẳng phải Gia Gia đã nhập thổ rồi sao? Tại sao xác của cụ lại hiện ra trên giường của tôi thế này? Không lâu sau đại bá và mọi người đã chạy tới. Là cái thằng muốn đăng xuất nào làm vậy? Dám giở trò ma quỷ đào mộ tổ tiên người ta. Bây giờ làm sao đây? Còn làm sao được nữa? Tranh thủ lúc trời chưa sáng, mau chóng chôn xuống đi. Tiểu Dương cháu mau lên đầu thôn gọi Trần Ni Tương. Đừng làm kinh động đến người khác. Láo nhị láo tam, ba anh em chúng ta khiêng xác cha vào lại trong mộ. Tôi liền đi về hướng đầu thôn. Lúc sắp ra khỏi sân, tôi ngoái đầu lại nhìn một cái, thấy ba anh em bọn họ đồng loạt quỳ xuống bên giường, cung kính dập đầu 3 cái. Sau đó mới bắt đầu di rời thi thể. Tôi đi rất vội, chỉ sợ chuyện này bị người khác nhìn thấy. Đến nhà Trần Nê Tượng, tôi nhỏ giọng kể sơ qua sự tình một lượt. Chân mày Trần Nê Tượng cũng cau lại. Vào nhà lấy một cái xô vữa, rồi cùng tôi đi đến mộ của ông nội. Lúc chúng tôi đến nơi, đại bá và mọi người đã có mặt rồi. Tôi tiến lên nhìn qua mộ của ông nội, thấy trên đỉnh mộ có một cái lỗ, vừa đủ cho một người ra vào. Nhị bá giúp tôi đi về. Tôi muốn ở lại, nhưng bọn họ đều không cho phép. Tuy tôi không hiểu tại sao, nhưng vẫn ngoan ngoãn đi về. Bọn họ làm việc tới tận hơn 10 giờ mới về đến nơi. Trần Nê Tượng cứ cau mày suốt, hình như đang có tâm sự gì đó. Tôi nhìn nhị bá một cái, ông ấy cũng giống như Trần Nê Tượng, chân mày khóa chặt đầy lo âu. Cuối cùng dưới sự gặng hỏi của đại bá, Trần Nê Tượng rốt cuộc cũng nói ra điều mình lo lắng. Chuyện này của anh Khải Đông, tôi thấy anh nên tìm một vị phong thủy tiên sinh xem lại. Ngôi mộ này có điểm kỳ quái. Kỳ quái cái gì? Nếu là kẻ trộm mộ đào huyệt từ ngoài vào trong, thì hướng mở của miệng mộ thường thì mặt ngoài sẽ to, bên trong nhỏ, càng đào càng hẹp. Cái này chắc là dễ hiểu thôi. Nhưng mộ của lão già đó mọi người vừa thấy rồi, rõ ràng là miệng hố bên trong to, miệng hố bên ngoài lại nhỏ. Nghĩa là sao? Cái lỗ này được đào từ trong ra ngoài, tức là lão già đó đã tự mình bò từ trong mộ ra. Lời của nhị bá, dù đang là giữa mùa hè oi bức, cũng khiến sống lưng tất cả mọi người lạnh toát. Liệu có khi nào mộ tặc đục lỗ từ chỗ khác, chui vào trong mộ, rồi mới từ bên trong đục lỗ đi ra không? Nhìn như vậy thì cứ như thể là Gia Gia tự mình đào hang chui từ bên trong ra vậy. Nhị bá gật đầu bảo cũng có khả năng đó.
Nhưng Trần Nê Tượng lại lắc đầu. Lúc sửa mộ, tôi cũng từng nghi ngờ giống như Tiểu Dương, nên đã đặc biệt vào tận trong mộ để xem. Nói xong ông ấy lại tiếp tục lắc đầu. Đêm nay ra nghĩa địa canh một đêm đi. Mê mơ để xem rốt cuộc là kẻ không có mắt nào dám động vào mộ của cha tao. Tôi tuy rất sợ, nhưng vẫn nhất quyết đòi đi theo. Dù sao đó cũng là gia gia của tôi không thể trơ mắt nhìn mộ cụ bị đào bới. Sau khi ăn cơm xong, chúng tôi đi đến bên cạnh mộ gia gia. Đại bá và bố tôi đều ở đó. Họ nói chuyện câu được câu trăng, thậm chí có lúc còn dâu ông nọ cắm cằm bà kia. Tôi biết trong lòng hai người họ thực chất cũng đang sợ, nên mới dùng cách này để đánh lạc hướng sự chú ý. Chợt tôi nghe thấy tiếng bước chân phía sau. Ai đó? Nhưng tôi chẳng nhìn thấy gì cả. Sao thế? Con nghe thấy tiếng người đi bộ. Để bố đi xem thử. Cứ ở yên đây đừng chạy lung tung. Đã nửa tiếng đồng hồ trôi qua, bố tôi vẫn chưa quay lại. Tôi bắt đầu lo lắng. Để bác đi tìm bố mày. Nếu nửa tiếng nữa bác không về, con cứ về nhà trước đi. Đại bá cũng đi rồi. Cả khu nghĩa địa chỉ còn lại mình tôi. Bốn bề tối đen như mực. Tôi sợ lắm, không dám nhìn đi chỗ khác. Tôi bắt đầu thấy sợ hãi hơn. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng sột soạt truyền đến. Nó phát ra từ phía mộ cũ của Gia Gia. Tôi không thấy bóng dáng một ai, nhưng tiếng sột soạt đó vẫn liên tục vang lên. Âm thanh đó giống như là có ai đó đang dùng móng tay bới cát. Chẳng lẽ Gia Gia đang đào hố từ trong mộ sao? Ông ấy lại sắp chui ra à? Tôi liền quỳ sụp xuống đất, hướng về phía mộ của Gia Gia mà dập đầu. Gia Gia ơi, cháu trai đang ở đây. Ông có việc gì thì thắc mộng cho cháu, chứ đừng hiện hồn để nhát người ta nữa. Tôi vừa khóc lóc van xin thì tiếng sột soạt đó của nhiên biến mất. Tôi liếc nhìn điện thoại. Đã quá 12 giờ đêm, đại bá đi cũng hơn nửa tiếng rồi, nhưng vẫn chưa thấy quay lại. Tôi định làm theo lời bác đi về trước. Khi tôi bật đèn flash điện thoại, soi về phía mộ cũ của Gia Gia, cảnh tượng đó làm tim tôi như ngừng đập. Đến khi tôi tỉnh lại, tôi đã thấy mình đang nằm trên giường ở nhà. Mẹ tôi ngồi bên cạnh giường sụt sùi khóc lóc. Đại bá và nhị bá thì ngồi ở cửa. Mẹ ông trầm lấy tôi khóc nức nở. Tôi đột nhiên nhận ra điều gì đó. Bố con đâu rồi? Tôi vừa hỏi xong, mẹ tôi lại càng khóc dữ dội hơn. Đại bá rút từ sau thắt lưng ra một chiếc giày. Đêm qua đuổi theo không bao lâu thì bác thấy chiếc giày của bố mày, nhưng người thì không thấy đâu. Nghe thấy tiếng mày hét nên bác chạy vội về. Vừa vặn gặp nhị bá mày tới. Trên trấn không mời được ai, chú ấy bảo bác về gấp vì sắp có biến. Tao đã vội vã quay về từ sớm, không ngờ giữa đường lại bị quỷ đả tường nên vẫn đến muộn. Lúc tìm thấy cháu đang ngất lịm bên đống lửa. Còn Gia Gia thì đứng ngay cạnh đó. Con đang đỡ mẹ xuống giường. Con phải đi tìm bố. Mày định quậy đến bao giờ hả? Bí thư thôn đã huy động cả làng đi tìm trên núi rồi. Mày đừng có đi thêm nữa. Bố mày chỉ có mỗi mình mày thôi. Nếu mày mà có mệnh hệ gì, tao biết ăn nói thế nào với bố mày đây. Ngay lúc đó, một người đàn ông lạ mặt bước vào sân nhà tôi. Nhị bá tiến lên đón. Lão đồng học, cuối cùng ông cũng chịu đến rồi. Ông cho những người trên núi rút về hết đi. Tôi cần họ giúp một tay. Ít người quá tôi sợ không chấn nổi. Nhị bá lập tức cho bà con trên núi rút về đi. Người đàn ông lạ mặt này, bà con trong vùng đều gọi ông là Trần Tiên Sinh. Sau khi Trần Tiên Sinh đến khu mộ, ông ấy không nói một lời nào, chỉ đi quanh mộ của Gia Gia tôi một vòng. Sau đó bấm đốt ngón tay tính toán, giữ lại 28 thanh niên lực lưỡng. Những người khác giải tán đi. Trần Tiên Sinh đưa cho mỗi người 1 đồng tiền, bảo họ ngậm vào trong miệng một lúc. Bất kể có chuyện gì xảy ra, cũng không được mở miệng, tuyệt đối không được nói chuyện. Tôi đứng ngay người, họ đồng loạt gật đầu. Trần Tiên Sinh quỳ trước mộ Gia Gia, cung cung kính kính dập đầu 3 cái trước linh cữu. Thưa bậc tiền bối, hậu bối Trần ân hĩ vì muốn cứu tính mạng con người nên mới mạo muội tới làm phiền. Nếu có gì bất kính, mong ngài lượng thứ. Trần Tiên Sinh gieo 6 đồng tiền trong tay xuống. Ông quan sát thật kỹ, rồi khẽ lắc đầu, lại lặp lại việc gieo tiền thêm 9 lần nữa. Thiên mệnh không lời. Đến lần thứ 10, ông ấy chỉ tay về phía mộ phần của ông nội tôi. Lẽ nào ông thật sự muốn con cháu tuyệt tự hay sao? Nếu không phải vậy, thì hãy cho hậu thế một điềm báo tốt đi. Nói xong, ông vung tay tung đồng tiền rồi hô, đào mộ. Nghe vậy, sắc mặt của mọi người đều biến sắc. Rõ ràng là chẳng ai ngờ tới, những sự chuẩn bị rình ràng trước đó lại là để đào mộ lên. Nếu không muốn thằng ba nhà ông đăng xuất, thì mau đào mộ lên nhanh. Lời này vừa thốt ra, đại bá và nhị bá lập tức im bặt, không dám cự. Hối hả thúc giục mọi người đào mộ. 1 tiếng sau, quan tài đã được đào lên. Mau mở nắp ra. Nắp quan tài vừa được lật ra, mọi người súng lại nhìn vào bên trong. Ai nấy đều hít một hơi lạnh vì kinh hãi. Trong quan tài không phải là ông nội tôi, mà lại là bố tôi, người đã mất tích cả ngày qua. Chỉ thấy 2 mắt ông nhắm nghiền, 2 tay đặt chồng lên trước ngực. Một chân ông đang đi chiếc giày vải đen, chiếc còn lại chính là đôi giày bố tôi đi tối qua. Mọi người hợp lực đưa bố tôi ra ngoài, đặt nằm trên bãi đất trống. Trần Tiên Sinh bảo tôi đưa đôi giày nhặt được hôm qua cho bố. Mang giày phân tả hữu, đường có âm dương. Người âm đi đường âm, người dương đi đường dương. Nếu lỡ lạc lối, mau chóng quay đầu. Nói xong, ông giáng một cú tát mạnh vào trán bố tôi. Bố tôi bật dậy ngồi phát dậy. Mọi người nhìn tôi làm gì, mau lấp mộ đi chứ. Bây giờ mà lấp mộ, vậy còn cha già của tôi tính sao đây? Chỗ này không thể chôn cất ai được nữa.
Đây là nơi cha già tôi lúc sinh thời tự mình chọn lấy. Ông không chỉ nói một lần là sau khi ra đi nhất định phải được chôn ở đây. Bây giờ ông lại bảo không thể chôn ở đây. Vậy biết phải làm thế nào mới tốt? Đã bảo không thể chôn là không thể chôn. Dưới sự chỉ đạo của Trần Tiên Sinh, ngôi mộ nhanh chóng được lấp cắm ngược xuống đất. Lúc này đại bá, nhị bá cùng ngã ba đều không đồng ý. Mặt hướng lên trời linh hồn thăng thiên, mặt hướng xuống đất rơi xuống địa ngục. Nghe theo Trần Tiên Sinh đi, thấy trời sắp tối rồi, mau chóng làm cho xong việc này đi. Nếu không đợi đến khi trời tối hẳn, em là lại xảy ra biến cố khác. Cứ để mặc ông nội bò ra khỏi căn nhà đó mãi sao? Ông không sợ nhưng chẳng lẽ Tiểu Dương không sợ sao? Đại bá và ngã ba nhìn tôi một cái, đã đồng ý. Khi chiếc cốc được cắm ngược xuống, bầu trời rõ ràng lại tối thêm một tầng. Trần Tiên Sinh lấy đôi giày vải ngã ba từng đi đặt lên trên đế cốc. Nhập thổ 6 an, lạc địa sinh căn. Lời Trần Tiên Sinh vừa dứt, tôi liền nghe thấy xung quanh có tiếng sột soạt. Tiếng động này lúc đầu còn nhỏ và ở xa, nhưng không lâu sau đó, tiếng động dần dần lớn hơn và ngày càng đến gần. Đừng hoảng, mọi chuyện đã có Trần Tiên Sinh lo. Lũ chuột, những con chuột trắng muốt từ 4 phương 8 hướng lao tới, trôi qua dưới chân chúng tôi, dừng lại bên cạnh mộ, hết vòng này đến vòng khác, vây kín ngôi mộ đến mức nước chảy không lọt. Chúng im lặng đến mức không phát ra một tiếng động nào, cứ thế phục phục trên mặt đất. Anh, tất cả mọi người đều ngớ người ra nhìn, không một ai có mặt ở đó từng thấy cảnh tượng này. Vạn thử bái phần, có đi không về, chạy mau, chạy mau. Sau khi chạy nhanh vào trong thôn, mọi người đều giải tán về nhà mình. Trần Tiên Sinh ở lại nhà tôi một đêm. Kể từ khi ông ấy bước vào cửa, tôi đã thấy bộ dạng kinh hồn bạt vía của ông ấy. Trần Ni Tường mất rồi, đã đăng xuất ngay tại sân nhà mình mà không có điểm báo nào. Nhị bá đi đến kiểm tra, ông ấy là cảnh sát, có thẩm quyền về phương diện này. Phán đoán sơ bộ là hẹo do đột quỵ tim. Phán đoán này khó mà khiến người ta tin phục được, bởi vì chuyện vạn thử bái phần nên lời đồn đã dâng gian khắp thôn rồi. Trong nhất thời lòng người hoang mang, mọi người đều không dám tiếp xúc với gia đình tôi nữa. Chúng tôi đến nhà Trần Nê Tượng để giữ linh đường. Dù sao sự ra đi của ông ấy cũng liên quan đến nhà tôi. Không ngờ là Trần Tiên Sinh cũng đi theo sau. 4 người chúng tôi ngồi trước linh đường của Trần Nê Tượng. Tôi thấy họ đều đang cau mày, biết chắc là họ đang có tâm sự gì đó. Đặc biệt là Trần Tiên Sinh cũng theo chúng tôi đến nhà Trần Nê Tượng giữ linh đường. Việc này có chút không hợp tình hợp lý. Lão đồng học, ở đây không có người ngoài, ông có gì cứ nói thẳng ra đi, đừng đi tìm cái xác của cha ông nữa. Tìm cũng không thấy đâu. Nghĩa tử là nghĩa tận, ai cũng mong được nhập thổ 6 an. Nếu đến cả xác của cha mà cũng không tìm thấy, thì sau này tôi đăng xuất rồi còn mặt mũi nào gặp cụ. Dù ông có đăng xuất rồi cũng chẳng gặp được cụ đâu. Tại sao ư? Cha ông đã im hơi lặng tiếng nửa đời người. Anh ngờ lúc sắp đi lại chơi một vố như thế này. Tôi nói cho ông nghe thế này, người có tam hồn thất phách ông biết mà. Sau khi một người hẹo, thì tam hồn thất phách đó sẽ rời khỏi cơ thể. Nhưng cha ông lại đem linh hồn của chính mình giam cầm ngay trong chính cơ thể đó, nên cho dù ông có đi xuống dưới cũng không thể thấy được cụ đâu. 3 người chúng tôi nghe xong đều ngớ người. Tại sao cha tôi lại phải làm như vậy? Lát nữa hãy nói tiếp. Tôi hỏi các anh có biết ngôi mộ đang xây kia có vấn đề không? Dưới ngôi mộ đó còn có một ngôi mộ khác. Không thể nào, sao có thể xảy ra chuyện đó được? Chỗ đó đã được thầy làm lễ xem qua rồi. Nếu thực sự bên dưới còn ngôi mộ nữa, ông ấy không thể không nói cho chúng tôi biết. Nếu vị thầy làm lễ mà ông nói nhìn ra được dưới đất còn một ngôi mộ, thì cha ông đã chẳng còn là cha ông nữa rồi. Lão đồng học, đừng úp úp mở mở nữa, nói thẳng đi. Tiểu Dương, cháu có biết ông ta là thợ nghề kiểu gì không? Vậy cháu có biết chú làm nghề gì không? Vốn dĩ tôi định nói là đạo sĩ hay gì đó, nhưng nghĩ lại phong thái của Trần Tiên Sinh dường như chẳng liên quan gì đến đạo sĩ cả. Không biết ta là một tà tương sao? Trần Tiên Sinh không phải phong thủy tiên sinh, ta chỉ là một tà tương. Cả đời bản lĩnh lớn nhất là làm giày cho người ta, làm dương hài cho người sống, làm âm hài cho người đã khuất. Một mạch đã làm hơn 30 năm rồi. Tiểu Dương, cháu còn nhớ không? Lúc bố cháu từ trong quan tài bước ra, chiếc giày vải đen dưới chân ông ấy chứ. Âm nhân có đường của âm nhân, dương nhân có đường của dương nhân. Mang loại giày nào thì đi con đường đó. Bố cháu là bị chiếc giày đó dẫn sai đường, nên mới vào nhầm quan tài của Gia Gia. May mà ông ấy chỉ mới xỏ một chiếc âm hài. Nếu mà xỏ cả 2 chân vào thì rắc rối to rồi đấy. Rốt cuộc là kẻ nào đã xỏ âm hài cho bố cháu? Là vị ở dưới lòng đất, kẻ bị mộ Gia Gia cháu đè lên. Hắn không cam tâm bị mộ Gia Gia đè phía trên, nhưng lại chẳng làm gì được Gia Gia cháu, nên đành phải ra tay với hậu duệ các người. Cháu vốn dĩ là mục tiêu của hắn, nhưng Gia Gia cháu bỏ ra canh giữ bên giường cháu. Hắn không có cách nào khác, nên đành phải ra tay với bố cháu. Đến tận lúc này, chúng tôi mới biết được, hóa ra Gia Gia bỏ ra khỏi nhà cũ không phải ông cố ý làm loạn hù dọa ai, mà là dù ông có ra đi rồi, vẫn muốn quay về để bảo vệ cháu trai mình. Vậy còn Trần Nê Tượng, ông ta là sao? Ông ta là một thợ nề, xây dương trạch cho người sống.
Xây âm trạch cho người đã khuất. Chỉ là mấy năm nay ông ta toàn xây âm trạch, nhiễm phải một thân sát khí, muốn không đăng xuất cũng khó. Huống hồ ông ta còn đắc tội với vị dưới lòng đất kia. Nếu không phải có thính công độ cho, thì từ lần đầu ông ta vào mộ, lúc sửa nhà cũ cho thính công đã hẹo rồi. Dưới mộ Gia Gia rốt cuộc là ai? Chú cũng không rõ nữa, nhưng vị ở dưới đó ít nhất cũng được 200 năm rồi. Cháu còn nhớ lúc trước chú gieo đồng tiền không? Đó là đầu Thạch Vấn Lộ. Hỏi xem có thể đào mộ được không? Tôi đã hỏi tới 10 lần mới nhận được sự đồng ý. Thường thì tôi là một tà tương. Âm dương hai lộ thường không làm khó được tôi. Dù là kẻ lợi hại đến mấy, tôi hỏi 3-4 lần là xong xuôi cả rồi. Nhưng kẻ đó cứng đầu để tôi phải hỏi tận 10 lần. Và lại lần cuối cùng là nhờ Gia Gia cháu giúp một tay đấy. Các anh tự nghĩ đi, một kẻ lợi hại như vậy, mấy ông thầy cùng các anh mời sao nhìn ra được. Tôi nói thật cho các anh biết, nếu không phải vì dừng lại chọn ngôi mộ này, thì ngay cả tôi cũng không hay biết bên dưới lại chôn một kẻ như thế. Lão đồng học, ông bảo chúng tôi đừng tìm di hài của cha tôi nữa. Bây giờ có thể nói rõ tại sao chưa? Ông có biết cha ông ấy trước làm nghề gì không? Nghe nói ông ấy từng đi đánh giặc, sau khi về làng thì chỉ làm nông thôi mà. Thế nên mới nói, các anh chẳng hiểu gì về cha mình cả. Ông biết tại sao trước đây tôi chưa từng bước chân vào làng các ông không? Đó là vì đạo hạnh của tôi. Đứng trước mặt cha các anh thì ngay cả nhập môn còn chẳng được tính. Có một vị tiền bối như thế trấn giữ trong làng, ông nghĩ tôi dám vào làng sao? Chẳng lẽ cha tôi cũng là tà tương? Không phải, cụ thể thế nào tôi cũng khó nói. Cha anh rốt cuộc làm nghề gì? Hình như môn gì ông ấy cũng biết. Nếu thực sự muốn biết ông ấy làm cái gì, tôi nghĩ ông ấy hẳn là một cản thi tương. Ánh lửa trong sân vẫn không ngừng nhảy múa. Chẳng bao lâu sau, tôi buồn ngủ díu cả mắt nên đã ngáp một cái. Con và Trần tiên sinh về trước đi. Ở đây có bố và đại bá túc trực được rồi. Trên đường trở về, Trần tiên sinh chọn đi ở phía sau. Tiểu Oa, cháu biết đi đêm kỵ nhất là điều gì không? Đi đêm không được ngoảnh đầu lại. Có người gọi không được thưa. Đi đêm kỵ nhất là bước chân loạn nhịp. Nhịp điệu đã thay đổi rồi, sẽ khiến cho những thứ đó tưởng rằng cháu đang nhảy múa. Rồi chúng sẽ vây quanh lấy cháu. Đến lúc đó chắc chắn sẽ không nỡ để cháu đi đâu. Gặp phải quỷ đả tường thì vui lắm đấy. Trần tiên sinh chú đừng dọa cháu. Gan cháu vốn dĩ đã nhỏ rồi, mấy ngày nay còn liên tục bị dọa nữa. Lỡ như bị dọa đến mức đăng xuất luôn thì sao? Xác của ông nội cháu nằm ngay cạnh cháu. Cháu còn chẳng hẹo, mới nói vài câu mà đã dọa cháu đăng xuất được sao? Hèn nhóc con, cháu có thấy hình như có gì đó không đúng không? Tôi nhìn xung quanh một lượt, dưới ánh trăng mọi thứ cũng khá rõ ràng. Ánh bạc bao phủ khắp cả ngôi làng. Không có ma, cháu thấy mọi thứ đều bình thường. Lẽ nào cháu không thấy chúng ta đã đi hơi lâu rồi sao? Nghe chú ấy nói vậy, đầu óc tôi đột nhiên vang lên một tiếng ong ong. Tôi nhận ra làng của mình vốn không lớn. Đi lâu như vậy rồi, cho dù là từ đầu làng đi đến ủy ban thôn cũng phải tới nơi rồi. Huống hồ nhà tôi còn nằm ở giữa làng. Nhưng cho đến giờ, vẫn chỉ thấy xa xa có vài căn nhà. Đi một lúc lâu rồi vẫn chưa tới nơi. Hình như đúng là có gì đó không ổn. Nhóc con, cầm lấy đèn dầu. Tôi đón lấy cây đèn dầu từ tay Trần tiên sinh. Chỉ thấy chú ấy cởi 2 chiếc giày ra. Tay trái cầm chiếc giày bên phải, tay phải cầm chiếc giày bên trái. Đưa 2 chiếc giày ra trước mặt, rồi đập 2 mặt đế giày vào nhau giữa không trung. Tôi giơ đèn dầu lên nhìn, trước mắt lại chính là sân nhà của Trần Nê Tượng. Trong sân vẫn còn đang đốt đống lửa. Chúng ta đi lâu như vậy, hóa ra lại đi vòng trở lại đây. Trần tiên sinh, hay là đêm nay chúng ta tạm nghỉ lại đây đi. Thôi đừng về nữa. Cũng được. Ngay khi tôi định đẩy cửa bước vào, tôi nghe thấy trong sân truyền đến một tràng âm thanh quen thuộc. Tôi áp sát vào cánh cửa hỏng nhìn qua khe cửa. Trong sân hóa ra lại đang ngồi lần lượt là đại bá, nhị bá, Trần tiên sinh và cả một tôi khác nữa. Cái tôi ở bên trong đó, họ đều đồng loạt quay đầu lại nhìn tôi. Khóe miệng hắn nở một nụ cười quái dị. Tiểu Dương, cháu gặp ác mộng sao? Tôi nhíu mắt nhìn quanh, mới nhận ra mình đang nằm trên giường. Nằm bên cạnh là Trần tiên sinh. Không phải chúng ta bị quỷ đả tường sao? Sao cháu lại ngủ ở trong phòng mình thế này? Cháu còn mặt mũi mà nói á, đúng là bị quỷ đả tường thật. Thế nên chúng ta lại đi vòng về sân nhà Trần Nê Tượng. Cái thằng danh này vừa định đẩy cửa vào thì đã ngất xỉu rồi. Chỉ là quỷ đả tường thôi mà. Cháu đã sợ đến mức ngất lịm đi rồi. Nghe lời Trần tiên sinh nói, trong lòng tôi có chút hoang mang, cứ cảm thấy có gì đó không ổn. Trần tiên sinh, vậy chúng ta về rồi sao? Chúng ta về từ lúc nào vậy ạ? Sau khi cháu ngất, nhị bà đã cõng cháu về. Cũng vừa mới nằm xuống thôi, mong còn chưa kịp ấm chỗ nữa. Vậy nhị bà đâu rồi à? Ông ấy quay lại sân nhà Trần Nê Tượng với đại bá rồi. Nghe thấy vậy, tôi mới hơi yên tâm một chút. Tôi lo đại bá ở đó một mình sẽ xảy ra chuyện.
Hơn nữa tôi luôn thấy cái sân nhà Trần Lê Tượng có vấn đề. Trần tiên sinh, lúc nãy cháu mơ thấy. Sau khi chúng ta quay lại sân nhà Trần Lê Tượng, cháu ghé sát vào cửa nhìn vào bên trong. Cháu thấy bên trong sân còn có một chú nữa. Và cũng có một cái tôi nữa. Hơn nữa cái tôi đó còn nhếch mép cười với cháu. Cái gì? Đây là điều cháu thấy trước khi ngất? Hay là vừa mới nằm mơ thấy vậy? Trần tiên sinh trợn tròn mắt, môi khẽ run rẩy, vẻ mặt lộ rõ sự kinh hãi. Có thể đó không phải là mơ đâu. Đi, mau xỏ giày vào, chúng ta đến nhà Trần Lê Tượng ngay. Tôi thấy sắc mặt chú ấy vô cùng căng thẳng. Dù không biết rốt cuộc là chuyện quái gì, tôi cầm theo cây đèn dầu lúc trước, theo chú ấy ra khỏi sân, đi về phía đầu làng. Lần này chúng tôi đi không lâu đã tới nơi. Đống lửa trong sân nhà Trần Lê Tượng vẫn còn đang cháy. Chúng tôi đẩy cửa bước vào trong sân, nhưng lại không thấy đại bá và nhị bá đâu. Lúc này tôi bắt đầu thấy hoảng. Đại bá, nhị bá đâu rồi? Tìm trong sân trước, đi được nửa vòng, đột nhiên cảm thấy có một đôi mắt cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tóc gáy tôi dựng đứng cả lên. Ngay khi tôi định vào nhà tìm Trần tiên sinh, thì đột nhiên thấy đôi mắt đang nhìn mình. Là di ảnh của Trần Lê Tượng. Tôi sợ quá vội lao vào trong, lại đụng trúng Trần tiên sinh đang đi ra. Có chuyện gì vậy? Tìm thấy người chưa? Tôi đã sợ đến mức nói năng lộn xộn, không dám nhìn vào di ảnh của Trần Lê Tượng nữa, mà chỉ hất hàm về phía đó. Mắt ông ta cứ nhìn chằm chằm vào cháu. Với lại, trong mắt ông ta vừa rồi còn liếc xéch tận khóe mắt. Đó tuyệt đối không phải ánh mắt của một bức ảnh. Cháu xem ảnh nào mà chẳng vậy. Cháu cử động thì nó cũng cử động. Có cái gì mà sợ? Hammer, chẳng lẽ mình bị ảo giác thật sao? Đi thôi, đại bá với nhị bá không có ở đây. Chúng ta đi chỗ khác tìm. Tôi đi theo Trần tiên sinh ra ngoài. Khi đi đến giữa sân, tôi vẫn không cam lòng mà quay đầu nhìn lại. Cái nhìn này suýt chút nữa làm tôi hẹo vì sợ. Trần Lê Tượng trong khung ảnh gỗ đen, đôi mắt ông ta nheo lại, đang nhe răng cười với tôi. Trần tiên sinh thấy tôi không đi theo, bèn quay đầu nhìn tôi một cái. Tôi thấy di ảnh của Trần Lê Tượng lập tức trở lại bình thường. Tôi không nói chuyện này ra, sợ Trần tiên sinh không tin, cứ thế bám sát bên cạnh chú ấy, một bước cũng không dám rời. Cửa tiệm bị đẩy ra, là người mà chúng tôi tìm mãi không thấy. Nhị bá của tôi bước vào. Sao mọi người lại quay lại đây? Nhưng mà mọi người đến đúng lúc lắm. Anh cả của tôi biến mất rồi. Có chuyện gì thế? Sau khi tôi đưa mọi người về, lúc quay lại đây thì không thấy anh cả đâu nữa. Tôi cứ ngỡ anh ấy đi giải quyết nỗi buồn, nên đã đứng ở sân đợi một lát. Khoảng 10 mấy phút rồi vẫn chưa thấy anh ấy về. Tôi nghĩ là có đi nặng thì cũng phải xong rồi chứ. Chắc chắn là đã xảy ra chuyện rồi. Thế nên tôi mới đi tìm quanh đây một lượt, nhưng không thấy người đâu. Định bụng quay về lấy cái gậy rồi đi tìm tiếp, thì gặp được mọi người. Cầm gậy không có tác dụng gì đâu. Này, mỗi người cầm lấy một chiếc giày. Đây là âm hài. Nếu gặp phải thứ không sạch sẽ, các anh cứ dùng cái này mà xử lý nó. Nhớ là phải đập vào đầu. Vậy giờ chúng ta đi đâu đây? Mộ của Gia Gia. Nhị bà dẫn đường. Tôi một tay xách đèn dầu, một tay nắm chặt chiếc giày Trần tiên sinh đưa cho. Đi ở giữa, Trần tiên sinh đi cuối cùng. Từ đầu thôn đến mộ của Gia Gia, cùng lắm chỉ đi mất 10 mấy phút. Nhưng không hiểu vì sao, chúng tôi đi được khoảng 15 phút rồi, mà lại quay về đúng cổng sân nhà Trần Lê Tượng. Tiểu Dương, cháu dẫn đường đi. Nhưng đi được một đoạn, chúng tôi lại quay về sân nhà Trần Lê Tượng. Cứ đi tiếp đi, đừng dừng lại. Trần tiên sinh, khoan hãy đi đã. Cứ đi như thế này mãi không có điểm dừng đâu. Ai mà chịu cho thấu. Ba người chúng tôi đứng ở cổng sân nghĩ cách. Tiểu Dương, lúc này cháu nói ảnh thơ của Trần Lê Tượng. Liếc mắt nhìn cháu sao? Là cháu thực sự nhìn thấy hay là hoa mắt vậy? Cháu thực sự nhìn thấy mà. Tôi cũng có cảm giác đó. Sau khi hai người đi khỏi, tôi và đại bá ngồi trước linh đường, cứ thấy có đôi mắt nào đó đang nhìn mình. Tôi không dám hỏi đại bá, không biết lúc đó anh ấy có cảm giác này không. Tôi biết vấn đề nằm ở đâu rồi. Trần tiên sinh dùng đồng tiền dán lên đôi mắt trên ảnh thơ của Trần Lê Tượng. Theo lý mà nói, trên ảnh thơ của Trần Lê Tượng có một lớp kính, đồng tiền kiểu gì cũng không thể dán lên được. Nhưng khi Trần tiên sinh buông tay ra, đồng tiền đó cứ như có lực từ tính vậy, hút chặt lấy lớp kính, không hề bị rơi xuống. Chúng tôi theo Trần tiên sinh ra khỏi sân. Trần tiên sinh, sao lại thành ra thế này? Trần Lê Tượng lúc còn sống tiếp xúc với âm trạch quá nhiều, đôi mắt bị ám rất nhiều âm khí. Đợi đến khi lão ta đăng xuất, đôi mắt đó bắt đầu giở trò quái đản. Vừa nãy chúng ta cứ ngỡ chúng ta đang dùng mắt của mình để nhìn đường, thực chất là mắt của Trần Lê Tượng đang nhìn thay chúng ta. Nói chẳng ra là chúng ta cứ đi vòng quanh cái sân nhà Trần Lê Tượng suốt thôi. Cái lão này đăng xuất rồi cũng không để ai yên. Đợi chú tìm được đại bá của cháu đã, quay lại sẽ xử lý lão sau. Trong lúc nói chuyện chúng tôi đã đến rìa khu mộ của Gia Gia. Thế nhưng cảnh tượng trước mắt, dù là người dày dạn kinh nghiệm như Trần tiên sinh cũng bị sốc đến mức khó mà thở nổi. Trong vòng 10 mét quanh mộ Gia Gia, sắc đám chuột hẽo chất đống dày đặc. Ở vòng trong cùng của vòng tròn này còn có 28 thanh niên trai tráng, vừa vặn vây quanh mộ Gia Gia thành một vòng. 28 người này còn có một điểm chung, đó chính là đều đào mộ của Gia Gia tôi. Tôi đã thấy đại bá. Bác ấy quỳ ngay trước bia mộ Gia Gia, đầu cúi gằm xuống, không hề nhúc nhích, nhìn 29 người này.
Tôi và nhị bá đều không biết làm sao. Lão đồng học, giờ tính sao đây? Tôi thấy đôi mày Trần tiên sinh nhíu chặt. Sau khi tăng hắng giọng, ông ấy ngửa cổ lên hú một tiếng dài. 1 phút sau, tôi thấy những người quỳ ở khu mộ bắt đầu náo loạn. Họ nhắm nghiền mắt nhưng miệng vẫn gào thét, nhưng cơ thể lại đứng dậy. Sau đó giống như đang mộng du vậy, đi về phía hướng trong thôn. Đại bá của tôi cũng như vậy, chỉ là bác ấy lại đi về phía nhà Trần Nê Tượng. Họ tạm thời không sao đâu, đợi trời sáng. Chuyện tối hôm nay họ sẽ chẳng nhớ được gì. 3 người chúng tôi đi theo sau đại bá, giữ một khoảng cách nhất định, sợ làm bác ấy tỉnh giấc. Trần tiên sinh, chú thực sự quá lợi hại luôn. Cháu thực sự rất ngưỡng mộ chú. Cậu đừng có mừng vội. Tôi đã nói rồi, họ chỉ tạm thời không sao thôi. Nếu tôi đoán không lầm, đêm này chắc chắn họ sẽ lại đến đây. Ngũ thể đầu địa. Tôi và nhị bá gần như đồng thanh kinh hãi. Trần tiên sinh, cái gì gọi là ngũ thể đầu địa? Ngũ thể đầu địa nếu đặt vào thời cổ đại là đãi ngộ mà chỉ có hoàng đế mới được hưởng. Trong giới của chúng tôi cũng tương tự vậy. Có những kẻ đã có chút tu sáu sẽ yêu cầu người khác phải thực hiện ngũ thể đầu địa với mình. Mỗi buổi đêm, những kẻ đã có chút tu sáu đó sẽ triệu tập những người kia đến để họ nằm sấp bên cạnh mộ của mình. Sau đó hắn có thể từ từ gặm nhấm tam hồn thất phách của họ. Đợi sau 49 ngày, linh hồn của những người này sẽ bị hắn ăn sạch. Đến lúc đó, những người này sẽ đăng xuất hoàn toàn. Thần tiên hạ phàm cũng không cứu nổi. Trần tiên sinh, vậy phải làm sao mới hóa giải được? Có thể đêm nào cũng đến đây bắt chước. Tiếng gà trống gáy không? Cậu lừa được 1 lần, chẳng lẽ lừa được 49 lần? Hơn nữa tôi nói này, hôm nay tôi học tiếng gà gáy vốn chỉ là phương pháp dân gian trị ngọn không trị gốc. Cùng lắm là để họ được dẫn về nhà sớm hơn thôi. Câu đó cứ để sau hãy nói. Cái nhóc con này đừng có lo chuyện bao đồng. Vẫn còn hơn 40 ngày nữa, tổng cộng sẽ tìm ra cách thôi. Có điều, cái vụ ngũ thể đầu địa này tôi chưa từng gặp qua. Hơn nữa việc hóa giải mấy thứ này cũng không phải sở trường của nhánh Tà Tương chúng tôi. Thế nên tôi không biết cách hóa giải thế nào. Nhưng không có nghĩa là không có cách hóa giải. Tôi biết có một gã rất giỏi xử lý những việc này. Chỉ là người này không dễ mời. Dù khó mời đến mấy cũng phải mời. Nếu thực sự mời không nổi thì có trói cũng phải trói ông ta lại mang về. Người đó là ai? Trương Mù ở Trùng Khánh. Chúng tôi đã theo đại bá trở lại sân của Trần Nê Tượng. Ông ấy đi thẳng đến chiếc ghế trước đó rồi ngồi xuống. Sau đó thấy người ông ấy mềm nhũn ra, hình như là đã ngủ thiếp đi rồi. Trần tiên sinh bước đến trước linh đường của Trần Nê Tượng, thắp 3 nén hương, rồi gỡ đồng tiền dán trên mắt ông ta xuống. Đã đăng xuất rồi thì hãy yên nghỉ đi. Lần này là phong ấn mắt ngươi, lần sau còn quậy phá sẽ phong ấn cả người ngươi luôn. Tôi không biết có phải là ảo giác không, nhưng mà cảm giác bị theo dõi lúc trước đã biến mất. Sau khi trời sáng, các thầy đạo sĩ đến làm pháp sự cho Trần Nê Tượng đã tới. Đại bá cũng đã tỉnh táo lại. Sao các người đều đến đây hết rồi? Chúng em đến đón anh về nhà. Đâu còn là đứa trẻ 3 tuổi nữa. Đừng để không tìm được đường về đây nhé. Nói xong đại bá liền đi ra ngoài sân. Quả nhiên, bác ấy đã không còn nhớ những chuyện xảy ra tối qua nữa. Tiểu Dương, dẫn chú lên ngọn núi gần đây xem thử. Tôi không biết mục đích của chú ấy là gì, nên cứ tùy ý dẫn chú ấy đi. Đi lên ngọn núi phía sau nhà chúng tôi. Khi đi đến lưng chừng núi, Trần tiên sinh dừng lại nhìn xuống dưới núi. Từ đây nhìn xuống, có thể thấy được toàn cảnh ngôi làng không? Cháu thấy không? Những ngọn núi này, tất cả đều cúi gập đầu hướng về cùng một phía. Mà hướng đó chính là mộ phần của ông nội cháu. Cháu có biết địa thế này gọi là gì không? Cháu có biết chuyện này không? Ngày xưa có một kẻ ăn mày, sau đó làm hòa thượng, rồi sau đó trở thành hoàng đế. Đó chẳng phải là Chu Trọng Bát Chu Nguyên Chương sao? Đúng, chính là ông ta. Cháu có biết nơi chôn cất cha ông ta là mảnh đất như thế nào không? Chẳng lẽ cũng là Vạn Thử Bái Phần? Vạn Thử Bái Phần chỉ kém nơi đó một chút thôi. Chỉ một chút xíu thôi. Nghe xong những lời Trần tiên sinh nói, tôi vô cùng kinh ngạc, đến mức không thốt nên lời. Nhưng thật đáng tiếc, một ngôi mộ mà chôn đến 2 người, chẳng ai nhận được điều tốt lành gì đâu. Lúc giữa trưa khi chúng tôi đang quây quần ăn cơm, ngoài sân bỗng có người vội vã gõ cửa. Đại bà đứng dậy ra mở cửa. Người đến là bí thư thôn Vương Thanh Tùng. Trần tiên sinh, may mà ông ở đây. Mau vào đây nói xem có chuyện gì. Vương Thanh Tùng hớt hải đi đến trước mặt Trần tiên sinh. Trần tiên sinh, ông mau đi theo tôi. Xảy ra chuyện rồi. Trần tiên sinh còn chưa ăn xong cơm. Có chuyện gì thì ông cứ từ từ nói. Đợi Trần tiên sinh ăn xong đã. Vương Thanh Tùng căn bản không có thời gian đợi. Ăn xong bữa cơm mà trực tiếp kéo tay Trần tiên sinh lôi đi. Vừa đi vừa kêu bên chỗ Trần Nê Tượng xảy ra chuyện rồi. Nghe Vương Thanh Tùng nói vậy, tôi vội vàng đứng dậy đi theo. Khi đuổi kịp bọn họ, vừa vặn nghe thấy Vương Thanh Tùng nói, Vương nhị cậu hình như bị ma nhập rồi. Chẳng lẽ thực sự có chuyện ma nhập sao?
Chuyện là thế nào? Sáng sớm hôm nay, vốn chẳng có chuyện gì. Tại hiện trường, tiên sinh làm lễ xong một lượt thì về trước. Đến khi tiên sinh quay lại, cái tên Vương Nhị Cầu đó không cho ông ấy vào sân. Con nói kẻ nào dám bước vào, hắn sẽ xử lý kẻ đó ngay. Hay là Vương Nhị Cầu đang say rượu làm càn? Chắc chắn không phải say rượu, bởi vì giọng nói của hắn là giọng của Trần Nê Tượng. Chẳng mấy chốc đã tới bên ngoài sân nhà Trần Nê Tượng. Xung quanh đã có rất nhiều bà con lối xóm vây quanh, họ đang bàn tán xôn xao. Mọi người đang chỉ trỏ về phía sân nhà Trần Nê Tượng. Thấy Trần tiên sinh đến, mọi người đều tự giác nhường ra một lối đi. Thế này thì tốt rồi, Trần tiên sinh đến rồi chắc sẽ không sao đâu. Nhưng cũng có người chỉ trỏ vào tôi và cả đại bá, nhị bá nữa. Thằng con nhà đó cũng tới rồi, còn chưa hại người ta đủ sao? Còn chưa kịp đẩy cửa, tôi đã nghe thấy tiếng hát truyền ra từ trong sân. Đang hát một đoạn hoa cổ hí, mà giọng hát đó đúng thật là giọng của Trần Nê Tượng. Cổng sân đã bị chốt chặt từ bên trong, đẩy không ra. Tôi thấy Trần tiên sinh ra hiệu, chuồi bám lên tường rào để nhìn vào trong. Tôi cũng học theo cách của chú, bám lên tường để nhìn vào bên trong. Chỉ thấy Vương Nhị Cầu đang đứng cạnh quan tài, tay phải cầm một cây chuyên đao để xây tường, một bên hát hoa cổ hí, một bên cầm chuyên đao gõ nhẹ lên quan tài, rồi lại mài mài chỗ kia. Trông dáng vẻ đó cứ như đang tu sửa quan tài vậy. Ngọn đèn dầu dưới linh cữu Trần Nê Tượng đã tắt rồi. Câu này vừa dứt, đám đông bắt đầu xôn xao náo loạn. Theo phong tục ở chỗ chúng tôi, sau khi có người mất, cần phải lập tức đặt một ngọn đèn dầu dưới chân người đó. Dù đã nhập quan rồi, cũng phải đặt một ngọn đèn dầu ở vị trí tương ứng, dưới chân quan tài. Trong lúc làm đạo tràng cần phải có người túc trực, luôn phải châm thêm dầu, tuyệt đối không được để đèn tắt. Đứa nào chịu trách nhiệm trong đèn thế? Chuyện này đều tại tôi. Sắp xếp ai không sắp, lại đi sắp cho cái thằng đát rượu Vương Nhị Cầu đó. Sáng nay đèn vẫn còn đang cháy mà. Tôi cũng không nghĩ ngợi nhiều, chắc chắn là cái thằng trời đánh Vương Nhị Cầu quên thêm dầu đèn rồi. Trần tiên sinh, giờ phải làm sao đây? Tìm ai đi thắp đèn bây giờ? Ông ấy vừa nói vừa nhìn quanh một lượt, nhưng hay thấy ánh mắt ông ấy nhìn tới, bà con làng xóm liền lùi lại phía sau, sợ bị Vương Thanh Tùng chọn đi thắp đèn. Đây không phải là chuyện đùa đâu. Nếu để Vương Nhị Cầu phát hiện, chẳng phải sẽ bị hắn xử lý cho đăng xuất sao? Hơn nữa Trần Ni Tương ra đi một cách kỳ quặc, đến giờ vẫn chưa rõ nguyên nhân. Không ai muốn dính dáng vào chuyện xui xẻo này. Trần tiên sinh, hay là mấy người chúng ta cùng xông vào, đè Vương Nhị Cầu xuống, sau đó mới đi thắp đèn. Thắp ngọn đèn dầu này tuyệt đối không được để Trần Nê Tượng phát hiện, nếu không sẽ chẳng còn tác dụng gì nữa. Và lại nếu cưỡng ép đè Vương Nhị Cầu xuống, người bay màu đầu tiên chính là hắn. Trần tiên sinh lại đảo mắt nhìn quanh một lượt, có ai tình nguyện đi không? Đám đông vốn đang xì xào bàn tán, bỗng chốc trở nên im phăng phắc, không một ai dám đứng ra nhận việc. Trần Nê Tượng vì sửa nhà cũ cho nhà họ Lạc mà ra đi, cớ gì không bảo người nhà đó đi thắp đèn? Câu nói này vừa được thốt ra, ngay lập tức có rất nhiều người hưởng ứng. Tiếng phụ họa của dân làng ngày càng lớn hơn, đến cuối cùng đã biến thành chuyện nếu nhà tôi không đi thì đúng là chuyện trời đánh thánh đâm. Nhị bá thực sự nghe không nổi nữa, ông ấy chủ động đề nghị đi thắp đèn. Trên người ông sát khí nghề nghiệp quá nặng, không chỉ ngọn đèn này ông không thắp được, mà sau này hễ là nơi có người đã khuất, ông đều không được phép thắp. Tôi đi được, nhưng ông thì tuyệt đối không. Tại sao? Nói chung là ông không được thắp. Tôi nhìn nhị bá một cái, thấy ông ấy cũng đang nhìn tôi, chắc hẳn là cũng đang nghĩ giống tôi. Trên người đại bá đang có trạng thái ngũ thể đầu địa, bản thân hồn phách đã không còn trọn vẹn. Ông ấy không thể thắp đèn, tôi cũng không thể đi. Tôi là tà tương, thân phận đặc thù, vừa vào trong sẽ bị phát hiện ngay, chẳng có lựa chọn nào khác. Cuối cùng chỉ còn lại mỗi mình tôi. Đại bá và nhị bá tuy không đồng ý, vì cho rằng việc này quá nguy hiểm, nhưng cũng chẳng còn cách nào tốt hơn, đành phải để mặc cháu làm vậy. Trần tiên sinh đưa cho tôi một hộp diêm, rồi lấy từ trong người ra một đôi âm hài bảo tôi đi vào, nhất định không được để Vương Nhị Cầu nhìn thấy, nếu không sẽ rất dễ nguy hiểm đến tính mạng. Tôi khom lưng, men theo bức tường tiến về phía đường ốc. Mới đi được vài bước, tôi đã có cảm giác như đang bị ai đó dõi theo. Tôi rất nhanh đã đi tới phía ngoài đường ốc đặt linh đường. Tôi ngồi xổm trên đất, lén lút thò đầu ra nhìn. Lúc này Vương Nhị Cậu đang cầm chuyên đao ở phía bên kia sửa sang quan tài, thế là tôi lom khom chuẩn bị lẹn vào. Trước khi hành động, tôi vô tình liếc nhìn di ảnh của Trần Nê Tượng, phát hiện ông ta lại giống hệt lúc trước, đang liếc xéo mắt nhìn tôi. Hơn nữa lần này ánh mắt hướng xuống phía dưới bên trái, vị trí đó chính là nơi tôi đang ngồi xổm. Đến lúc này tôi mới hiểu ra, hóa ra sau khi tôi vào sân, cảm giác bị ai đó dõi theo là đến từ người trong di ảnh này. Dù trong lòng rất sợ hãi, nhưng không quản được nhiều thế nữa rồi. Tôi nép sát quan tài, khom lưng tiến đến phía cuối. Vương Nhị Cầu lúc này đang ở phía đầu vừa hát vừa múa dao. Thế là tôi lấy hộp diêm ra, rút một que diêm, khẽ quẹt vào cạnh hộp diêm. Nhưng que diêm này không biết có phải bị ẩm hay không, phần đầu thuốc đỏ đều bị quạt sạch rồi, mà lửa vẫn không chịu cháy. Trong lòng tôi nóng như lửa đốt, hai tay bắt đầu run bần bật, gồng mình né nỗi sợ. Tôi quẹt mạnh một phát, cuối cùng diêm cũng cháy rồi. Tôi mừng húm, vội vàng đi thắp đèn, nhưng tay mới đưa ra được một nửa, que diêm lại bị một luồng gió thổi tắt. Sớm không thổi, muộn không thổi, cứ nhắm đúng lúc này mà thổi. Có phải ông đang nhắm vào tôi không?
Than vãn thì than vãn, nhưng động tác tay của tôi không hề dừng lại. Lần này vừa quẹt một phát đã cháy ngay. Rút kinh nghiệm từ lần trước, tôi đặc biệt dùng hai tay che chắn que diêm, chậm chậm tiến sát vào ngọn đèn dầu. Thấy ngọn lửa nhỏ sắp chạm vào tim đèn rồi, thì lại một cơn gió nữa thổi tắt que diêm. Lúc đó tôi đờ người ra luôn. Tay tôi đã che chắn hai bên trái phải. Phía dưới là mặt đất, phía trên là quan tài, đều có thể chắn được gió. Vậy luồng gió này từ đâu tới nhỉ? Chẳng lẽ là do hơi thở của mình? Thế là tôi lại quẹt thêm một que diêm nữa, rồi lập tức nín thở để thắp đèn lần nữa. Nhưng que diêm vẫn bị gió thổi tắt. Tay tôi không thể tạo ra gió, mặt đất cũng không thể có gió. Chẳng lẽ là quan tài đang thổi gió? Nghĩ vậy, tôi vô thức ngước mắt nhìn lên trên một cái. Và rồi tôi đã thấy một cảnh tượng khiến tim tôi suýt chút nữa thì ngừng đập. Di ảnh của Trần Ni Tương dán chặt vào bên trong quan tài. Khi tôi ngẩng đầu nhìn lên, ông ta cũng đang ngước mắt nhìn tôi. Bốn mắt chúng tôi nhìn nhau. Khuấy mắt tôi còn thấy ông ta đang che miệng, liên tục thổi gió xuống dưới. Những que diêm đều là bị ông ta thổi tắt. Ma thổi đèn. Ông ta dán lên đầu mình từ lúc nào thế? Ông ta đã tới đây bằng cách nào? Có phải lúc tôi vừa chui xuống gầm quan tài, ông ta đã tự chạy từ chỗ linh sàng qua đây rồi dán vào đây không? Nếu thật sự là vậy, thì có phải tất cả những gì tôi vừa làm thực ra đều diễn ra ngay trước mắt ông ta không? Tôi rất muốn chạy, nhưng lại phát hiện ra đôi chân đã sợ đến mức không còn nghe theo lời mình nữa. Và lúc này, Vương Nhị Cầu vừa khéo đi tới chỗ tôi đang ngồi xổm. Tôi thấy chân anh ta từ từ gập lại. Đúng vậy, anh ta đang ngồi xổm xuống, và tôi chắc chắn sẽ bị anh ta bắt được. Tôi nỗ lực muốn điều khiển đôi chân của mình, nhưng tôi nhận ra tất cả đều vô ích. Vương Nhị Cầu đã hoàn toàn ngồi xổm xuống, tay phải anh ta cầm chuyên đao, tay trái gác lên quan tài. Tôi không nhìn thấy mặt anh ta, bởi vì ngay khoảnh khắc anh ta ngồi xuống, di ảnh của Trần Nê Tượng đã lướt qua, dán chặt lên mặt anh ta. Trong di ảnh, Trần Nê Tượng nhe răng trợn mắt, cười một cách đầy quỷ dị. Bắt được mày rồi. Sau đó hắn giơ cao cây chuyên đao, bằng tay phải rồi chém về phía tôi. Ngay khi cây chuyên đao của Vương Nhị Cầu chém xuống, cơ thể tôi lại tự động lùi ra sau né nhát đao đó, vừa hay tránh được cú chém của Vương Nhị Cầu. Cởi giày ra. Tôi làm theo lời chú ấy, vội vàng cởi đôi giày đang đi dưới chân. Nói cũng lạ, vừa cởi giày ra, đôi chân tôi lập tức có cảm giác trở lại. Tôi vội bỏ dậy trốn sau lưng Trần Tiên Sinh. Trần Nê Tượng, ông cũng là người trong giới, quy luật người mất hồn quy ông cũng rõ mà. Mau ra đi, đừng ép tôi phải tác động với ông. Hắn có thể giúp ta thành tiên, vạn hạt cát cũng không cản được. Vương Nhị Cầu giơ chuyên đao lao về phía chúng tôi. Được, tôi không hề do dự, chân trần chạy thẳng ra ngoài. Bởi vì nếu tôi ở lại, chỉ làm vướng chân Trần Tiên Sinh mà thôi. Chạy được một đoạn tôi ngoái đầu nhìn lại, thấy Trần Tiên Sinh và Vương Nhị Cầu đang vật lộn với nhau, mà di ảnh dán trên mặt Vương Nhị Cầu đã biến mất. Đến khi tôi quay đầu lại, suýt chút nữa là đâm sầm vào di ảnh của Trần Nê Tượng đang lơ lửng giữa không trung. Tôi vội vàng hãm đà lao tới, đừng để nó chạm vào mặt cháu. Tôi lập tức đổi hướng chạy sang lối khác, nhưng chẳng có tác dụng gì, vẫn bị di ảnh của Trần Nê Tượng chặn đường. Chạy lại đây, lấy giày quất nó. Tôi quay người lao tới vồ lấy đôi âm hài, vung tay quất mạnh một cái, lại đầy quất vào đầu nó. Tôi bước tới, giáng một đòn thật mạnh vào đầu Vương Nhị Cầu. Vương Nhị Cầu lập tức nhắm mắt và im bặt, giống như đã ngủ thiếp đi vậy. Và đúng lúc này, di ảnh của Trần Nê Tượng không biết từ lúc nào đã lại dán chặt lên mặt Vương Nhị Cầu. Tìm miếng ván lại đây. Tôi và Trần Tiên Sinh đặt Vương Nhị Cầu nằm phẳng lên đó. Sau đó, Trần Tiên Sinh đặt lên trên tấm di ảnh trên mặt Vương Nhị Cầu một đôi âm hài. Trần Tiên Sinh, tại sao không trực tiếp giật nó xuống luôn à? Không thể giật mạnh được, phải làm cho đúng trình tự. Cháu đi thắp đèn đi. Lần này mọi chuyện tiến triển khá thuận lợi. Ngọn đèn nhanh chóng được thắp sáng. Tôi thấy Trần Tiên Sinh ngồi bệt xuống đất hút thuốc, đôi mày hơi nhíu lại, dáng vẻ như đang trầm tư suy tính. Còn đôi giày trên chân Vương Nhị Cầu đã bị cởi ra. Hắn nằm đó với đôi chân trần. Trần Tiên Sinh, có chuyện gì vậy chú? Đây là một đôi âm hài. Âm hài? Sao hắn lại có âm hài được chứ? Không rõ nữa. Lúc này đại bá, nhị bá cùng trưởng thôn bước vào. Có chuyện gì không? Mọi chuyện vẫn ổn. Trần Tiên Sinh, mọi việc giải quyết xong chưa? Vẫn chưa, thứ đó vẫn ở trong cơ thể hắn. Phải đợi đến tối mới ra tay được. Tại sao phải đợi đến tối vậy? Đăng xuất sớm thì siêu sinh sớm chứ. Ông ấy thực sự đã sợ hãi rồi. Đã có một Trần Nê Tượng đăng xuất rồi. Ông ấy không muốn trong thôn có thêm ai đăng xuất nữa. Nếu ra tay bây giờ, Trần Nê Tượng sẽ tan biến hoàn toàn. Vương Thanh Tùng thấy Trần Tiên Sinh kiên quyết như vậy, cũng chẳng còn cách nào. Dù sao ông ấy cũng không có bản lĩnh như Trần Tiên Sinh. Chuyện này vẫn phải nhờ Trần Tiên Sinh giải quyết. Tìm người đến trông chừng Vương Nhị Cầu. Tuyệt đối không được lấy đôi giày đang đặt trên di ảnh xuống. Trần Tiên Sinh yên tâm, tôi sẽ đích thân ở đây trông coi. Xong việc rồi, đi về ngủ thôi. Cả ngày chưa chợp mắt, mí mắt cứ díp lại rồi. Sau khi vào nhà, Trần Tiên Sinh lấy từ trong ngực áo ra đôi âm hài của Vương Nhị Cầu. Cháu, trong thôn còn ai là tà tương không? Tôi suy nghĩ một hồi, rồi lắc đầu, chắc là không còn ai đâu. Hay là để cháu đi hỏi bố cháu xem. Bỏ đi, dù có thì chắc cũng chẳng tìm ra được. Tôi hiểu ý của Trần Tiên Sinh,
Bao nhiêu năm nay, chưa từng nghe nói trong thôn mình có ai biết làm âm hài. Hắn chắc chắn là muốn cố ý che giấu thân phận của mình. Nào, đi ngủ một lát đi. Chuyện của Trần Nê Tượng phải đợi đến tối mới giải quyết được. Tôi quả thực cũng thấy buồn ngủ rồi, đã mấy ngày này không được một giấc ngủ ngon. Nhưng sau khi nằm lên giường, mãi mà chẳng tài nào chợp mắt được. Tiểu Dương, cháu có tâm sự gì sao? Xin lỗi vì đã làm phiền chú nghỉ ngơi. Cảm ơn chú vừa rồi đã ra tay cứu cháu khỏi dụng cụ sắc nhọn của Vương Nhị Cẩu. Trần Nê Tượng khi còn sống là người thật thà, bổn phận như thế. Tại sao sau khi mất lại gây ra nhiều chuyện vậy chứ? Ôi, tất cả đều là số mệnh. Số mệnh là ý gì à? Đó chính là số mệnh của những người thợ như chúng ta. Bất kể là ai cũng không tránh khỏi. Tại sao lại nói thế? Thợ thuyền chúng ta thường xuyên tiếp xúc với người cõi âm. Ít nhiều gì cũng bị nhiễm âm khí. Một hai lần thì không đáng kể, nhưng lâu dần, lượng âm khí tích tụ bao nhiêu thì khó mà nói được. Khi người chưa mất thì không sao, một khi đã đăng xuất, âm khí sẽ phản phệ. Ha ha, ai mà trốn được chứ? Nói đến đây, Trần Tiên Sinh liếc nhìn tôi một cái. Ta việc gì phải nói mấy chuyện tào lao này với một đứa trẻ như cháu? Ngủ thôi, ngủ thôi. Trần Tiên Sinh, chú Trần Nê Tượng là người tốt. Chú giúp ông ấy một tay đi. Nếu ta không giúp hắn, thì vừa nay đã trực tiếp xé bỏ tấm hình của hắn. Tiện hắn đi cho xong chuyện rồi, cũng chẳng cần phải ngủ một giấc để dưỡng thần, lấy sức mà làm việc vào buổi đêm. Nếu cháu còn nói nữa, ta sẽ dùng đồng tiền bịt miệng cháu lại đấy. Giấc ngủ này vô cùng ngon lành. Mai đến khi trời tối mịt, mẹ tôi vào phòng gọi tôi dậy ăn cơm. Tôi liếc nhìn lên giường, không thấy bóng dáng của Trần Tiên Sinh đâu nữa. Trần Tiên Sinh đâu rồi à? Trần Tiên Sinh và nhị bá của con đến nhà Trần Nê Tượng rồi. Tôi nhảy xuống giường xỏ giày vào, rồi dạo bước đi về phía nhà Trần Nê Tượng. Sau khi vào sân, tôi thấy Vương Nhị Cẩu đang nằm trên ván giường, đang được nhị bá và Vương Thanh Tùng khiêng ra. Xung quanh tuy có mấy gã thanh niên hậu sinh, nhưng chẳng ai dám tiến lại gần để phụ một tay. Chắc là do buổi trưa, cảnh Vương Nhị Cẩu cầm chuyên đao muốn xử lý tôi đã làm không ít người kinh hãi. Nhị bá và Vương Thanh Tùng khiêng Vương Nhị Cẩu đặt lên hai chiếc ghế băng dài đã được chuẩn bị sẵn. Trần Tiên Sinh vẫy vẫy tay gọi tôi. Chú đang định cho người đi gọi cháu đây. Không ngờ cháu lại đến đúng lúc thế. Vào trong đường ốc, xuống dưới quan tài, lấy cái đèn đó ra rồi đặt dưới chân hắn. Nhớ kỹ đây. Đi vào từ bên trái quan tài, dùng tay trái cầm đèn, sau đó đi vòng nửa vòng quanh quan tài, rồi đi ra từ phía bên phải. Sau khi ra thì đi vòng quanh ván giường một vòng, rồi dùng tay phải đặt đèn vào vị trí tương ứng. Hiểu chưa? Tôi gật gật đầu, rồi quay người đi vào đường ốc lấy đèn. Tôi làm theo yêu cầu của Trần Tiên Sinh, vào từ bên trái rồi ngồi xuống, dùng tay trái cầm đèn. Ngay khoảnh khắc chạm vào đèn, tôi cảm thấy như có ai đó đang đè lên người mình, nặng đến mức tôi suýt nữa không đứng thẳng nổi. Đừng ngoảnh đầu lại, cứ đi thẳng đi. Tôi gồng mình đứng dậy, cúi gập lưng, lết từng bước một về phía trước. Trong lòng thầm oán trách Trần Tiên Sinh vô cùng. Thảo nào lão già này không tự vào mà lấy đèn. Hóa ra không chỉ đơn giản là lấy đèn, mà còn bị cái gì đó đè lên nữa. Vốn dĩ là một việc rất đơn giản, nhưng mà vì trên lưng chẳng biết bị thứ gì đè nặng, khiến việc đi lại trở nên cực kỳ khó khăn. Đừng dừng lại, đi nhanh lên. Cái đồ khốn này. Có giỏi thì chú vào mà thử xem. Dù trong lòng không cam lòng, nhưng tôi vẫn làm theo yêu cầu của Trần Tiên Sinh. Tôi hơi tăng tốc một chút, vất vả lắm mới đi được một vòng quanh Vương Nhị Cẩu. Sau khi đặt đèn bên cạnh chân hắn, tôi mới thở phào được một hơi, ngồi phịch xuống đất, mồ hôi đã đầm đìa, thở không ra hơi. Tiểu Dương, khá đấy. Trần Tiên Sinh, bàn bạc chút chuyện đi. Lần sau nếu làm chuyện như thế này, có thể nói rõ ràng từ trước được không? Để tôi còn chuẩn bị tâm lý chứ. Cậu chưa lớn, mà lý lẽ thì nhiều thật. Nói xong, chú ấy không thèm để ý tôi nữa. Chú ấy bước tới đứng bên cạnh ván giường của Vương Nhị Cẩu. Vương Thanh Tùng bưng cái chậu đồng đã chuẩn bị sẵn, đặt trước mặt Trần Tiên Sinh. Trong chậu đựng một ít tiền giấy. Sau đó, Trần Tiên Sinh lấy từ trong túi ra một lá bùa vàng, đồng thời ném lá bùa đang kẹp vào chậu đồng. Bình một tiếng, trong chậu bùng lên ngọn lửa vàng rực. Ngay khi lửa bùng lên, tôi nhìn rõ thấy đôi chân của Vương Nhị Cẩu bật mạnh lên một cái. Khi tiền giấy trong chậu đồng bốc cháy, tôi thấy chân của Vương Nhị Cẩu bật lên một cái. Sắp biến rồi, sắp biến rồi. Tiểu Dương, vào đường ốc lấy cái chuyên đao của Trần Nê Tượng ra đây. Tôi gật đầu, vội chạy vào tìm chuyên đao rồi ném vào chậu đồng. Tôi chẳng nói chẳng rằng làm theo ngay. Không ngờ chuyên đao vừa ném vào, cơ thể Vương Nhị Cẩu liền giật nảy lên dữ dội. Bức di ảnh của Trần Nê Tượng trên mặt hắn lại bị đôi âm hài đó đè chặt, không hề lay chuyển. Trần Tiên Sinh, giờ phải làm sao? Trần Tiên Sinh vẫy tay gọi tôi bảo chờ một lát. Ta sẽ rút hồn phách của Trần Nê Tượng ra khỏi cơ thể của Vương Nhị Cẩu. Cháu nhìn hiệu lệnh của ta, thấy ta ra hiệu thì cháu xách đèn dầu đi vào đường ốc. Lần này không cần đi vòng quanh nữa, cứ đi thẳng vào trong, đặt đèn dưới gầm quan tài là được rồi. Trần Tiên Sinh, có phải cháu lại bị đè như lúc nãy không? Cái đó thì không,
nhưng sẽ còn gay go hơn lúc nãy đấy. Trần tiên sinh, tại sao vậy? Ông làm cái này chẳng giống trên tivi tí nào. Thứ trên tivi có được mấy cái là thật đâu. Toàn là làm màu để lừa người ta thôi. Nói chẳng ra thì toàn là mấy trò múa rìu qua mắt thợ. Thứ thực sự có tác dụng lại chẳng mấy ai biết đến. Trần tiên sinh, chúng ta bây giờ đang làm gì vậy? Chúng ta đang làm lễ dẫn hồn độ hả? Cho thấy cái ghế dài đặt trước mặt chúng ta không? Dưới ghế có đặt một chậu nước. Chậu nước đó tương đương với một dòng sông lớn. Chiếc ghế dài chính là một cây cầu. Đợi sau khi chú rút hồn của Trần Nê Tượng ra, cháu phải cầm đèn đi qua chiếc ghế dài đó. Hắn sẽ đi theo cháu. Một khi đã bước qua đó rồi, hắn muốn quay đầu lại cũng khó. Tại sao lại như vậy? Bởi vì người coi âm bẩm sinh sợ sông, cũng không dám tự ý qua sông, nên mới cần cháu dẫn hắn qua trước. Qua sông rồi, hắn khó lòng mà quay lại. Chẳng phải rất đơn giản sao? Tại sao lại bảo còn gay go hơn lúc trước? Lên cầu rồi cháu sẽ biết thôi. Thế tại sao chú không tự đi đi? Chú lợi hại như vậy, chắc chắn không sợ đâu. Chú sợ có kẻ sẽ phá đám. Tôi lập tức hiểu ý của Trần tiên sinh. Trong thôn của chúng tôi vẫn còn một tên tà tương ẩn mình. Vương Nhị Cẩu, đôi âm hải lúc trước chính là do hắn làm ra. Hơn nữa còn để Vương Nhị Cẩu mang vào để thủ linh. Tôi nhớ Trần tiên sinh từng nói với tôi, người đi âm hải thì 2 ngọn lửa trên vai sẽ tắt lịm. Không bị nhập mới là lạ. Trần tiên sinh đứng sau chậu đồng, từ trong ngực lấy ra 2 đồng tiền, ném đồng tiền về phía Vương Nhị Cẩu. Vương Nhị Cẩu vốn dĩ đang nhấc chân lên không trung, 2 chân lập tức hạ xuống mặt đất, toàn thân cũng không còn run rẩy nữa. Cút ra cho ta. Lúc này di ảnh của Trần Nê Tượng và đôi âm hải đè lên trên đó. Bỗng nhiên từ trên mặt Vương Nhị Cẩu trượt thẳng xuống, qua ngực, qua bụng rồi xuống đùi, bắp chân, mũi chân, rồi một tiếng vạch, nó bay qua chậu lửa rơi xuống đất. Tiểu Á Nhi xách đèn. Tôi nhấc đèn dầu lên, đứng trước di ảnh của Trần Nê Tượng, chuẩn bị qua sông, thắp một ngọn đèn soi một con đường, mang một đôi giày, qua một dòng sông. Đường phía trước mịt mù, đừng quay đầu lại. Theo tiếng đi cuối cùng, tôi bước về phía trước. Tôi không nhìn thấy phía sau, nhưng tôi lại nghe thấy tiếng bước chân ở đằng sau. Tôi đi một bước, phía sau liền bám theo một bước, đến trước chiếc cầu dài. Gần như chỉ trong nháy mắt, tôi nhận ra trời đất xung quanh đã tối sầm lại. Không có trăng, không có lửa trại, chỉ còn ngọn đèn dầu trong tay, tỏa ra ánh sáng xanh lục u ám. Nhờ ánh đèn dầu, tôi thấy phía bên kia cầu dường như có một người đang đứng. Hắn mặc bộ đồ xanh tái, thợ y thêu hoa, há to mồm tiến về phía tôi. Tôi cảm thấy đầu óc mình trống rỗng trong chốc lát. Chẳng lẽ không phải Ra Ra sao? Lẽ nào ông muốn bỏ ra khỏi mộ để bảo vệ tôi? Nhưng trong dáng vẻ của ông như muốn nuốt chửng lấy tôi vậy. Tôi cẩn thận tiến về phía trước một bước. Ra Ra cũng bước tới một bước, tôi đi 2 bước. Ông cũng đi 2 bước. Ghế dài cũng chỉ có bấy nhiêu thôi. Tôi và Ra Ra đã mặt đối mặt rồi. Chỉ cần tôi tiến thêm một bước nữa, cái đầu của tôi sẽ chui tọt vào miệng ông. Đi hay không đi đây? Ngay lúc tôi còn đang do dự, ngọn lửa trên đèn bắt đầu nhỏ lại, dường như sắp tắt đến nơi rồi. Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Làm sao đây? Mau đi đi. Nếu đèn dầu mà tắt, không thể đưa Trần Nê Tượng qua sông. Có lẽ cậu cũng không quay về được đâu. Lời của Trần tiên sinh có ý gì đây? Chẳng lẽ tất cả những chuyện này đều là ảo giác sao? Nếu như đèn tắt, tôi sẽ mãi mãi bị lạc ở nơi này. Nhưng mà nếu như lời của Trần tiên sinh cũng là ảo giác thì sao? Rốt cuộc mình có nên đi tiếp không? Nhìn ngọn lửa của đèn dầu dần dần yếu đi, tôi nghiến răng một cái, lao bước chân về phía trước. Đột nhiên xung quanh lại trở về như cũ. Khi tôi đặt đèn xuống và quay người lại, tôi nhìn thấy đôi âm hài đó đang nằm im lìm song song ngay trước mặt tôi. Nghĩ đến việc ngay phía sau mình có một đôi giày tự biết đi lẹo đéo theo sau, sống lưng tôi bỗng chốc lạnh toát, vội vàng lách qua nó mà đi xuống. Tôi thấy sắc mặt Trần tiên sinh vô cùng khó coi, khóe miệng chú ấy thậm chí còn vương một vệt xi râu. Tôi vừa định bước tới, Trần tiên sinh lại xua tay với tôi. Cháu đặt đôi giày đó lên phía trên quan tài đi. Lúc tôi vừa đặt đôi giày lên, tôi nghe rõ một tiếng đùng phát ra từ trong quan tài. Sợ quá tôi liền quay đầu chạy ngay ra ngoài, đem chuyện này kể cho Trần tiên sinh. Trần tiên sinh lại dùng cái ánh mắt khinh bỉ đó nhìn tôi một cái, không nói lời nào mà cứ thế ngồi bệt xuống đất. Tôi thấy đôi tay của chú ấy đang run rẩy. Trần tiên sinh, chú không sao chứ? Trần tiên sinh lắc đầu, không hề đáp lại tôi. Hai anh khiêng gã đó xuống đi, tìm cái ghế cho gã ngồi, phải để 2 bàn chân gã chạm xuống đất. Tôi, Bá và Vương Thanh Tùng làm theo lời Trần tiên sinh. Trần tiên sinh lại đưa cho tôi 3 đồng tiền, trên đỉnh đầu đặt 1 đồng, 2 mu bàn chân mỗi bên 1 đồng. Tôi nhanh chóng làm xong việc, rồi ngồi lại cạnh Trần tiên sinh, để chân gã chạm mặt đất, là để tiếp địa khí, gọi là lạc địa sinh căn. 3 đồng tiền này là để khóa hồn gã lại. Cả 2 cách tôi đều dùng rồi, có tỉnh lại được không thì phải xem số mạng của hắn thôi. Như vậy vẫn còn nguy hiểm đến tính mạng sao? Lúc trước mang âm hài tới thủ linh, lại bị Trần Nê Tượng chiếm xác lâu như vậy.
Âm khí đã nhập thể, anh bảo xem hắn có gặp nguy hiểm không? Lúc nãy không thể cưỡng ép đè hắn xuống, là sợ Trần Nê Tượng liều mạng cá chết lưới rách. Đến lúc đó Trần Nê Tượng không bắt được mà hắn cũng đăng xuất luôn. Nói xong, Trần Tiên Sinh ho một trận, ho tới mức phun ra một ngụm xì dâu. Trần Tiên Sinh chẳng coi đó là chuyện gì to tát. Kỹ nghệ không bằng người, sức khỏe chẳng còn tốt. Lời ông ấy nói làm tôi nhớ lại lúc trưa. Trần Tiên Sinh có hỏi tôi, trong thôn này liệu còn vị tà tương nào khác không? Tôi nghĩ chắc chắn là kẻ đó đã âm thầm giở trò. Sau khi về phòng, Trần Tiên Sinh liền nằm vật xuống giường, trông dáng vẻ vô cùng tiều tụy, đâu còn dáng vẻ tinh anh. Nhiều lúc ở trên đường nữa, Trần Tiên Sinh, chú làm sao vậy? Mê mơ. Trần Tiên Sinh ra hiệu cho tôi giữ im lặng. Lúc nãy trên đường là tôi diễn cho kẻ đó xem thôi. Nghề của hắn cao hơn tôi. Lúc nãy cháu suýt chút nữa là kẻ trong đó không ra được rồi. Nếu tôi không giả vờ, hắn chắc chắn sẽ còn gây chuyện nữa. Tôi biết Trần Tiên Sinh đang hư trương thanh thế, diễn cho kẻ khác xem thôi. Thế nên tôi vội vàng cảm ơn ơn cứu mạng của Trần Tiên Sinh. Nếu không nhờ chú giữ cho ngọn đèn dầu đó không tắt, có lẽ giờ này tôi vẫn còn kẹt trong ảo cảnh tăm tối đó. Đừng cảm ơn tôi, chuyện này tôi thực sự không giúp được gì nhiều. Với bản lĩnh của tôi, ngọn đèn đó lẽ ra đã tắt ngóm từ lâu rồi. Nhưng không hiểu vì sao ngọn đèn dầu đó lại cứ trụ vững, suốt nửa tiếng đồng hồ không hề tắt. Suýt chút nữa là tiễn tôi đi luôn rồi. Nhưng kẻ đó chắc cũng chẳng dễ chịu gì. Nửa tiếng đồng hồ, không phải ai cũng trụ vững được đâu. Trần Tiên Sinh, chẳng lẽ còn có người khác đang giúp cháu sao? Chú cũng không rõ rốt cuộc là có người giúp chúng ta, hay là cái thằng nhóc mày gặp vận may lớn nữa. Phải nói là cái vũng nước đục ở làng này của các người thật sự càng lội càng sâu. Biết trước thế này ông đây đã không đến rồi. Cửa phòng bỗng nhiên kêu kéo kẹt rồi mở ra. Tôi vội vàng ngồi dậy, cứ ngỡ là Gia Gia lại trở về. Đến khi nhìn rõ rồi tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Hóa ra là đại bá, nhưng đôi mắt của bác ấy lại nhắm nghiền. Bác ấy chậm rãi đi vào, không nói không rằng, tung lấy cánh tay tôi quay người đi thẳng ra ngoài. Khi tiền giấy trong chậu đồng bốc cháy, tôi thấy chân của Vương Nhị Cầu giật nảy lên một cái. Dậy xác rồi, dậy xác rồi. Thôi xong rồi, vào linh đường lấy cái chuyên đao của Trần Nê Tượng ra đây. Tôi gật đầu, vội vàng chạy vào tìm chuyên đao ném vào chậu đồng. Tôi không nói lời nào liền làm theo. Không ngờ chuyên đao vừa ném vào, cơ thể Vương Nhị Cầu liền co giật dữ dội. Di ảnh của Trần Nê Tượng trên mặt hắn lại bị đôi âm hài đó đè chặt không hề nhúc nhích. Trần Tiên Sinh, giờ phải làm sao đây? Trần Tiên Sinh vẫy tay ra hiệu cho tôi. Đợi một lát, chú sẽ rút hồn phách của Trần Nê Tượng ra khỏi cơ thể của Vương Nhị Cầu. Cháu nhìn chú, khi nào chú ra hiệu thì cháu cầm đèn dầu đi vào linh đường. Lần này đừng đi vòng nữa, đi thẳng vào trong, đặt cây đèn dưới gầm quan tài là được rồi. Trần Tiên Sinh, có phải lại bị đè như lúc nãy không? Cái đó thì không, nhưng mà còn gay go hơn lúc trước đấy. Trần Tiên Sinh, tại sao vậy? Những gì chú làm khác hẳn trên tivi. Đồ trên tivi có mấy cái là thật đâu. Toàn là làm cho đẹp để lừa người thôi. Lời chẳng ra đều là mấy trò múa may quay cuồng, chẳng có chút gì thực dụng cả. Trần Tiên Sinh, chúng ta đang làm gì vậy? Chúng ta đang làm lễ dẫn hồn độ hả? Cho thấy cái ghế dài đặt trước mặt chúng ta không? Dưới gầm ghế có đặt một chậu nước. Chậu nước đó tương đương với một con sông lớn. Còn cái ghế dài chính là một cây cầu. Sau khi chú rút hồn của Trần Nê Tượng ra, cháu phải cầm đèn đi qua chiếc ghế dài kia. Hắn sẽ đi theo cháu. Một khi đã đi qua đó, dù hắn có muốn quay đầu lại thì cũng khó lắm. Chỉ có yêu ma mới làm được, vì người cõi âm vốn dĩ sợ nước, cũng không dám qua sông, nên mới cần cháu dẫn hắn qua sông trước. Qua sông rồi hắn sẽ khó mà quay lại được. Không phải rất đơn giản sao? Tại sao việc này còn nguy hiểm hơn trước chứ? Cháu lên cầu rồi phải cẩn thận. Thế tại sao chú không tự đi đi? Chú giỏi thế chắc chắn là không sợ rồi. Hay si chú sợ có kẻ phá đám? Tôi lập tức hiểu ý của Trần Tiên Sinh. Trong thôn của chúng tôi vẫn còn một thợ làm giày ẩn mình. Vương Nhị Cầu, đôi âm hài trước đó là do hắn làm ra. Hơn nữa còn bắt Vương Nhị Cầu đi vào để thủ linh. Tôi nhớ Trần Tiên Sinh từng nói với tôi, người đi âm hài thì hai ngọn lửa trên vai sẽ tắt sạch, không bị nhập mới là lạ. Trần Tiên Sinh đứng sau chậu đồng, từ trong ngực lấy ra 2 đồng tiền, ném đồng tiền về phía Vương Nhị Cầu. Vương Nhị Cầu vốn dĩ đang giơ chân lên không trung, 2 chân lập tức hạ xuống bằng phẳng, cả cơ thể cũng không còn run rẩy nữa. Cút ra ngoài cho ta. Lúc này di ảnh của Trần Nê Tượng và đôi âm hài đè lên trên, lại từ trên mặt Vương Nhị Cầu trượt thẳng xuống dưới, qua ngực, bụng đồi, bắp chân, mũi chân. Sau đó bạch một tiếng bay qua hỏa bồn rơi xuống đất. Nhóc con cầm đèn. Tôi nhấc ngọn đèn dầu lên, đứng trước di ảnh của Trần Nê Tượng, chuẩn bị qua sông, thắp một ngọn đèn, soi một con đường, đi một đôi giày, qua một dòng sông. Đường dài thăm thẳm,
chớ bước quay đầu. Theo chữ đi cuối cùng vang lên, tôi bắt đầu bước về phía trước. Tôi không thể nhìn thấy phía sau, nhưng tôi lại nghe thấy tiếng bước chân bám theo. Tôi đi một bước, phía sau cũng đi theo một bước. Khi đến trước cây cầu dài, gần như chỉ trong nháy mắt, tất cả xung quanh đều tối sầm lại. Không có ánh trăng, cũng chẳng có đống lửa, chỉ còn ngọn đèn dầu trên tay, tỏa ra ánh sáng xanh lục uất. Nhờ ánh đèn dầu, tôi thấy hình như có người đứng bên kia cầu. Ông ta mặc bộ đồ xanh, mặc bộ thọ y thêu hoa, há miệng thật to tiến về phía tôi. Đầu óc tôi bỗng chốc trống rỗng. Đó chẳng phải là Gia Gia sao? Lẽ nào ông bò ra khỏi mộ để bảo vệ tôi? Nhưng nhìn dáng vẻ đó như muốn ăn tươi nuốt sống tôi vậy. Tôi cẩn thận bước tới một bước. Gia Gia cũng tiến tới một bước. Tôi đi 2 bước, ông ấy cũng đi 2 bước. Cái ghế dài chỉ có bấy nhiêu. Tôi và Gia Gia đã mặt đối mặt. Chỉ cần tôi bước thêm bước nữa, cái đầu của tôi sẽ chui tọt vào miệng ông. Đi hay là không đi đây? Ngay lúc tôi còn đang do dự, ngọn lửa đèn dầu bắt đầu yếu đi. Cảm giác như sắp tắt đến nơi rồi. Phải làm sao? Phải làm sao đây? Làm sao đây? Mau đi nhanh lên. Nếu để đèn dầu tắt, đừng để Trần Nê Tượng đi qua sông. Có khi cháu sẽ không về được nữa đâu. Lời của Trần Tiên Sinh có ý gì? Lẽ nào tất cả đều là ảo giác? Nếu đèn tắt, tôi sẽ bị lạc lối ở đây mãi mãi. Nhưng mà, nếu lời của Trần Tiên Sinh cũng là ảo giác thì sao? Rốt cuộc tôi có nên bước tiếp không? Nhìn ngọn lửa đèn dầu đang dần lụi tắt, tôi nghiến răng lao mạnh về phía trước. Bất chợt cảnh vật xung quanh trở lại bình thường. Khi tôi đặt đèn xuống và quay người lại, tôi đã nhìn thấy đôi âm hài đó. Chúng cứ lẳng lặng đặt song song ngay trước mặt tôi. Nghĩ đến chuyện vừa rồi sau lưng mình có một đôi giày tự biết đi lẹo đéo theo sau. Sống lưng tôi chợt lạnh toát. Vội vàng né nó ra rồi chạy xuống dưới. Tôi thấy sắc mặt Trần Tiên Sinh rất khó coi. Khóe miệng chú ấy còn vương chút xi dâu. Tôi vừa định bước tới, Trần Tiên Sinh lại xua tay với tôi. Cháu đem đôi giày đó đặt lên nắp quan tài đi. Khi tôi vừa đặt đôi giày lên, tôi nghe rõ một tiếng đùng phát ra từ trong quan tài. Sợ quá tôi liền quay đầu chạy ra ngoài để báo lại chuyện này cho Trần Tiên Sinh. Trần Tiên Sinh lại dùng ánh mắt đầy khinh bỉ đó liếc nhìn tôi một cái. Chú ấy không nói gì mà ngồi bệt xuống đất. Tôi thấy đôi tay chú ấy đang run rẩy. Trần Tiên Sinh, chú không sao chứ? Trần Tiên Sinh lắc đầu, không trả lời tôi. Hai người khiêng tên đó xuống đây, tìm cái ghế cho hắn ngồi, phải để 2 bàn chân hắn chạm đất. Tôi, Bá và Vương Thanh Tùng làm theo lời Trần Tiên Sinh. Trần Tiên Sinh lại đưa tôi 3 đồng tiền. 1 đồng đặt trên đỉnh đầu, 2 đồng còn lại đặt lên 2 mu bàn chân. Tôi nhanh chóng làm xong việc, rồi ngồi lại bên cạnh Trần Tiên Sinh để chân hắn chạm đất, là để tiếp địa khí gọi là lạc địa sinh căn. 3 đồng tiền là để khóa hồn phách của hắn. Cả 2 cách tôi đều đã dùng rồi. Có tỉnh lại được không là tùy vào số mạng của hắn. Vậy hắn có còn nguy hiểm tính mạng không ạ? Lúc trước đi âm hài để thủ linh, lại bị Trần Nê Tượng chiếm giữ cơ thể lâu như vậy. Âm khí đã nhập vào người. Chú nói xem hắn có nguy hiểm tính mạng không? Trước đó không thể dùng vũ lực ép hắn, là vì sợ Trần Nê Tượng làm liều. Đến lúc đó Trần Nê Tượng chưa bắt được mà hắn đã hẹo rồi. Nói xong, Trần Tiên Sinh ho một tràng dài, ho tới mức nôn ra một ngụm xì dâu. Trần Tiên Sinh, chuyện này là sao? Kỹ nghệ không bằng người, chẳng có gì tốt đẹp cả. Nhắc đến đây tôi lại nhớ đến buổi trưa. Trần Tiên Sinh từng hỏi tôi, trong thôn liệu có còn kẻ tà thuật nào khác không? Tôi nghĩ chắc là người đó đã âm thầm giở trò rồi. Sau khi về phòng, Trần Tiên Sinh liền nằm bệt trên giường, dáng vẻ vô cùng yếu ớt bệnh tật, đâu còn vẻ tinh anh như lúc ở trên đường. Thần thái nữa. Trần Tiên Sinh, chú làm sao vậy? Mê mơ. Trần Tiên Sinh ra hiệu cho tôi im lặng. Lúc nãy ở trên đường là tôi diễn cho kẻ đó xem thôi. Bản lĩnh của hắn cao cường hơn tôi. Cháu vừa nãy suýt chút nữa là kẻ trong đó không ra được rồi. Nếu tôi không giả vờ, hắn có lẽ sẽ còn gây chuyện nữa. Tôi biết Trần Tiên Sinh đang cố tình phô trương thanh thế, diễn cho người khác xem. Thế là tôi vội vàng cảm ơn cứu mạng của Trần Tiên Sinh. Nếu không nhờ chủ giữ cho ngọn đèn dầu không tắt, có lẽ bây giờ tôi vẫn kẹt trong ảo cảnh tăm tối đó. Đừng cảm ơn tôi, chuyện này tôi thật sự chẳng giúp được bao nhiêu đâu. Dựa vào bản lĩnh của tôi, thì ngọn đèn đó đáng lẽ đã tắt ngóm từ lâu rồi. Nhưng không hiểu vì sao, ngọn đèn dầu đó cứ thế duy trì, cả nửa tiếng đồng hồ vẫn chưa tắt. Suýt chút nữa là vắt kiệt sức khiến tôi đang sốt ruột. Nhưng kẻ đó chắc hẳn cũng không dễ chịu gì. Cả nửa tiếng đồng hồ cơ mà, không phải ai cũng cầm cự nổi đâu. Trần Tiên Sinh, lẽ nào còn có người đang giúp cháu sao? Tôi cũng không rõ là có người giúp chúng ta, hay là cái thằng nhóc như cháu gặp vận may cướp chó nữa. Dù sao thì vũng nước đục ở cái thôn này thật sự càng lúc càng sâu rồi. Biết thế này thì lão tử đã không thèm đến rồi. Cánh cửa phòng bỗng vang lên tiếng két rồi mở ra. Tôi sợ quá vội vàng ngồi bật dậy, cứ ngỡ là Gia Gia lại quay về. Cho đến khi nhìn rõ rồi tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Hóa ra là đại bá, nhưng mắt bác ấy lại nhắm nghiền. Bác ấy chậm rãi bước vào trong, không nói một lời, chộp lấy cánh tay tôi, quay người bước thẳng ra ngoài.